Xin chào cả nhà, chào mừng cả nhà đã quay trở lại cùng Bếp Chay Nhà Tiếp. Phở là món ăn tổng hợp của các chất vị. Trong bát phở có chứa ít nhất 10 nguyên liệu. Phở là sự kết hợp hài hòa để tạo nên một hương vị đặc trưng lạ lẫm, ngon miệng mà lại dễ tiêu hóa. Hôm nay em sẽ hướng dẫn đến cả nhà món phở chay. Để làm món phở chay này, cả nhà chuẩn bị các nguyên liệu. Một đoạn gừng nhỏ như thế này để lát nữa em luộc sơ phần nấm rơm để giúp cho nấm rơm được sạch và thơm hơn. Em có thêm 300g nấm rơm, một đoạn củ sắn nhỏ, nửa trái mướp, một đoạn củ cải trắng, nửa củ cà rốt, rễ ngò, hành lá và ngò gai. Em đem tất cả các nguyên liệu này đi gọt vỏ và rửa sạch, sau đó là để ráo. Còn đây là một trong những gia vị không thể thiếu của nồi phở, đó là quế, thảo quả, gừng, hạt ngò, đinh hương và tiêu. Em hay dùng của hãng này, cả nhà có thể mua nhanh ở những cửa hàng tạp hóa hoặc là siêu thị mini nha. Em thấy họ có hai loại set nấu phở, một là set nấu phở Hà Nội, hai là set nấu phở Sài Gòn. Tùy theo khẩu vị mà cả nhà mình chọn gói gia vị cho phù hợp nha. Và ở đây em có chuẩn bị thêm một gói phở. Bây giờ em chia set nấu này ra làm hai phần. Một phần em để đem đi nấu ngày hôm nay, phần còn lại thì em đem đi cất. Em thấy trong set nấu này hướng dẫn là mình nấu cả set với 2 lít nước, nhưng ở đây em chỉ dùng nửa set thôi. Em đem phần set nấu này đi rửa sạch và cho vào túi lưới. Em thêm vào nồi nước dùng 60g hành tây, 15g hành củ và 4g gừng tươi. Phần hành và gừng tươi này bây giờ em sẽ đem đi nướng. Cả nhà nướng đến khi các nguyên liệu này thơm và hơi xém vỏ ngoài là được cả nhà nha. Bây giờ phần củ hành của em đã nướng xong, em cho ra dĩa và em đem đi rửa sạch. Sau khi đã rửa sạch, em đem phần hành và gừng này em cho vào túi lọc. Em rút dây cột chặt túi lọc lại. Phần rau củ lúc nãy thì em đem đi thái lát. Bây giờ em cho lên bếp 2 lít nước. Em cho hết tất cả các loại rau củ và túi hành gừng vào để đun trong vòng 1 tiếng. Bây giờ em sẽ đi luộc sơ phần nấm rơm. Em cho vào nồi một ít nước. Tiếp đến là em cho gừng vào và em cho nấm rơm vào. Em luộc nhanh phần nấm rơm này trong 3 phút, sau đó em vớt ra tô. Nồi nước của em sau khi đun được 1 tiếng, bây giờ em sẽ cho cái phần túi quế hồi lúc nãy vào và em đun thêm 30 phút nữa. Trong quá trình đun, nếu như nồi nước có cạn đi thì cả nhà cứ châm thêm nước vào cho bằng với lượng nước ban đầu là 2 lít cả nhà nha. Em cho thêm vào đây 200g nấm dê chay. Phần nấm dê chay này được làm từ chân nấm đông cô, cả nhà có thể mua ở những cửa hàng thực phẩm chay nha. Em nêm thêm vào đây 4 muỗng hạt nêm chay, một chút đường phèn và một chút muối để cho nồi nước dùng của mình được đậm vị đó cả nhà. Nồi nước dùng của em bây giờ đã thơm lắm rồi. Bây giờ em sẽ cho thêm phần nấm rơm vào nữa là xong. Em nấu nồi nước dùng này thêm 5 phút nữa là được rồi đó cả nhà. Trong lúc chờ đợi, em tranh thủ đi trụng bánh phở. Khi trụng bánh phở, cả nhà nhớ là cho một chút xíu muối vào nồi nước nha, để phần bánh phở của mình không có bị nhạt đó. Trụng xong thì em vớt bánh phở ra và để ráo. Bây giờ em cho bánh phở ra tô. Em cho lên mặt một chút hành, một chút ngò gai đã cắt. Em thêm lên đây một chút tiêu. Cho lên mặt một vài lát đậu hũ sống và đậu hũ chiên, một miếng tàu hũ ghi chiên giòn. Bây giờ em chan nước phở và cho topping vào tô. Em mời cả nhà cùng thưởng thức món phở chay này với em nha. Nước thì ngọt thanh, topping thì đủ thứ, ăn không hề bị ngán mà lại khá là ngon luôn đó cả nhà. Mùi của quế, hồi, thảo quả quyện cùng với củ hành và gừng tươi tạo nên một hương vị rất là đặc trưng của món phở luôn. Cả nhà có thể thêm vào đây một ít tương đen nha. Do em không ăn tương đen nên em không cho vào chung. Cả nhà cùng làm thử món phở này và cho em biết kết quả với nha. Bây giờ em xin kết thúc video ở đây. Nếu như có cách nấu nào khác, cả nhà bình luận phía bên dưới cho em biết với nha.
Em xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại cả nhà trong những video sau.